Chào mừng các em trở lại với môn học bơm quạt máy nén. Hôm nay chúng ta học sang chương 4 bơm thể tích. Thứ nhất là khái niệm chung về bơm thể tích. Bơm thể tích được phân loại theo kết cấu hay là dạng chuyển động, gồm có 3 loại chính. Thứ nhất là bơm piston là dạng chuyển động tịnh tiến, hai là bơm rotor chuyển động quay và ba là bơm piston rotor vừa có chuyển động tịnh tiến vừa chuyển động quay. Về cấu tạo, bơm thể tích gồm có hai phần động và tĩnh. Phần động là phần làm thay đổi thể tích ở buồng làm việc. Còn phần tĩnh là gồm có vỏ và các hệ thống dẫn dòng. Về nguyên lý làm việc, áp suất của chất lỏng trong bơm thể tích chỉ phụ thuộc vào tải trọng ngoài. Nếu buồng làm việc hoàn toàn kín thì lưu lượng của máy không phụ thuộc vào áp suất, còn áp suất có thể tăng lên bao nhiêu cũng được, tùy thuộc vào áp suất phụ tải và công suất của bơm. Khi đó lưu lượng của máy chỉ phụ thuộc vào vận tốc chuyển động của piston. Nếu vận tốc của piston không thay đổi thì lưu lượng cũng không thay đổi. Nhưng thực tế, buồng làm việc không thể tuyệt đối kín với mọi chỉ số áp suất. Khi tải trọng làm việc tăng đến mức nào đó sẽ xuất hiện sự chày rò chất lỏng. Nếu tiếp tục tăng tải trọng thì lưu lượng của máy sẽ hoàn toàn mất mát do rò rỉ. Ngoài ra, áp suất làm việc còn bị hạn chế bởi sức bền của máy. Do vậy, để đảm bảo sự làm việc bình thường của máy, cần phải hạn chế áp suất làm việc tối đa bằng cách dùng van an toàn. Van sẽ tự động thải chất lỏng để giảm áp suất làm việc khi tải trọng quá lớn. Bơm thể tích cũng có 4 thông số làm việc cơ bản. Thứ nhất là lưu lượng. Lưu lượng gồm có lưu lượng trung bình và lưu lượng tức thời. Lưu lượng trung bình bằng tổng của thể tích làm việc của máy trong một đơn vị thời gian. Trong đó Q nhỏ là lưu lượng riêng của máy, tức là trong một chu kỳ, chính là thể tích làm việc của máy trong một chu kỳ đó. N là số chu kỳ làm việc của máy trong một đơn vị thời gian, thường là bằng số vòng quay của trục máy. Ở đây lưu lượng trung bình là lưu lượng được tính trong cả quá trình trong một đơn vị thời gian. Khác với lưu lượng tức thời là lưu lượng thay đổi theo thời gian, kể cả khi máy làm việc ổn định và bằng công thức quen thuộc. Trong đó S là diện tích mặt cắt của dòng chảy và Vn là vận tốc theo phương pháp tuyến với mặt cắt đó. Thông số thứ hai là cột áp của bơm thể tích. Cột áp của bơm được tạo nên chủ yếu bởi sự thay đổi áp suất tĩnh của môi chất chuyển động qua máy. Do đó, trong bơm thể tích thường chỉ có áp suất để biểu thị khả năng tải của máy. Các thông số thứ ba và thứ tư là công suất và hiệu suất của bơm thể tích, cũng có dạng quen thuộc.